Nếu bạn đến du lịch Tây Nguyên mà không biết phải đi chơi ở đâu, ăn gì ngon và check in ở đâu đẹp, đừng quên theo dõi series Ninh Travel tại Tây Nguyên sẽ được phát sóng vào thứ 2, thứ 4 và thứ 7 hàng tuần trên channel Ninh TV. Còn bây giờ hãy cùng khám phá với Ninh nhá. Anh Ninh ơi, dậy đi quay đây. Anh Ninh ơi, dậy đi quay anh ơi. Mấy giờ rồi? 5:30 rồi ạ. Ui, lạnh. Ui dồi, sáng dậy buồn nôn ạ. Đi qua. Lạnh quá. Vào chuẩn bị đồ đi quay đây anh ơi. 5:30 á? 5:30 rồi mà. Quá muộn rồi. Hello mọi người, bây giờ đang là 6:10 và mình sẽ đi chèo kayak. Thực sự là đây là một cái bộ môn mà mình đã rất là đam mê từ ngày xưa, nhưng mà thấy thích lắm nhưng mà không dám chèo vì sợ ngã. Nhưng mà ngày hôm nay thì thôi, sẵn sàng ngã rồi. Đây cho mọi người thấy Ninh đã đi dép. Đó, buổi sáng ở đây thì không khí rất là thích, nhẹ nhàng, mát mẻ và êm đềm. Đây là khu xuống chỗ lấy thuyền kayak mọi người ạ. Dưới này nè. Đó. Ui, lúc này đằng kia mặt trời nó đang bắt đầu lên, đẹp chưa? Đẹp dã man luôn. Đó. Bây giờ thì Ninh sẽ mặc áo phao. Dưới này thì họ để rất là nhiều những cái mái chèo này. Mình sẽ chọn mái chèo nào không biết nữa, mình sẽ chọn này. Ok mọi người ơi, bây giờ thì Ninh đã lên thuyền và bây giờ thì Ninh sẽ bắt đầu chèo nó ra. Ui, thích vãi, nó không sợ như mình nghĩ đâu mọi người ạ. Thuyền này nó không dễ lật như mọi người nghĩ đâu. Nó cũng khá là to thẳng đấy. Đó. Ui, đẹp quá. Sáng ra đi chèo kayak xong rồi ngắm bình minh lên, có bình minh lên. Thực sự là chuyến này mình đi cảm thấy rất thoải mái đấy. Chào chú ạ. Mình đang thu lưới bắt cá hay bắt gì vậy ạ chú? Dạ bắt cá. Chú bắt từ mấy giờ vậy ạ? À mới cả cái chú đã bắt rồi. Sáng nay lần đầu tiên cháu đón bình minh ở trên Đắk Lắk, đẹp quá. Cháu chúc chú nhiều sức khỏe nhá. Vâng, chào chú. Ui, thực sự là một trải nghiệm buổi sáng tuyệt vời luôn mọi người ạ. Nên là nếu mà mọi người thực sự có lên Hồ Lắc và ở Lắc Ten Cam thì thực sự là mọi người nên chèo thuyền kayak vào buổi sáng. Đặc biệt vào lúc nào mà nó không kiểu bị quá gió nhá, thì nó mới không dễ lật và nó an toàn nữa. Ok, mỗi tội là Ninh ướt hết cả quần. Đi ăn sáng thôi. Sáng ra không một ai liên hệ với mình luôn ấy. Có chị kế toán liên hệ. Không hiểu sao 10 giờ đêm hôm qua gọi điện cho em. Làm gì? Em không nghe máy, xong em tắt, em nhắn tin. Chị ấy rất là nhiệt tình luôn ý mọi người ạ.
Đó, sáng nay thì mình không được ăn sáng ở trong kia nên là mình quyết định là chuyển ra đây để ăn sáng, ngắm cảnh và phơi nắng một chút. Ở nắng trước 10 giờ là nắng tốt nha. Đó, còn nắng sau 10 giờ thì là nắng á. Đó, nó rất là nắng. Phục vụ gì mà lâu thế? Đây là cà phê gì đây? Cà phê em cho một ít sữa tươi. Ui, có con ruồi ở trong. Phục vụ Không phải là anh đâu đúng không? Không phải là anh đâu đúng không? Phục vụ kiểu gì đấy? Không phải là cà phê của anh đâu đúng không? Không. Lấy chanh nước chanh đúng không? Thế đấy là ly của anh à? À đây là ly. Mình có cà phê. Dạo này sáng ra thì mình hay uống cà phê lắm. Nhưng mà thực sự là khi mà lên Đắk Lắk, lên Buôn Mê Thuột và thì mình phải đi vào bảo tàng cà phê cũng như là uống thử cà phê rang xay ở trên này. Tại vì nó rất là tuyệt vời. Đồ ăn tới rồi. Đây về đây. Đây mọi người ơi, một tô hủ tiếu của mình. Đó, mình sẽ xem ở trong đây có những cái gì nhé. Ở phía trên là hành tây với rau mùi, cà rốt nè, hành khô nè. Đó, ở dưới này thì chúng ta sẽ có hủ tiếu gà. À đây là gà nha. Đó, rất là ngon. Mình sẽ cho vào đây một chút tiêu. Ăn hủ tiếu nhiều tiêu mới ngon nha. Mình sẽ cho vào đây một chút ớt. Vị vừa nhá. Nó không có một tí gì gọi là vị khác vị Hà Nội đâu ấy. Bữa sáng ở đây có cái gì ấy? Có bánh mì với mứt và trứng ốp lết. Bánh mì ốp là Mứt và trứng ốp lết. Có thể ăn với mứt hoặc là ăn với trứng. Chữ hoặc nó quan trọng. Thật ra thì cũng không có nhiều option lắm. Nhưng mà hủ tiếu cũng được. Tự dưng ở đây thấy phở bò thì buồn cười. Ui mọi người ơi, ăn một lúc xong cái chữ Việt Nam của mình nó sáng bừng. Và nó rất là nóng cái ngực. Cái phần này nắng nó làm chiếu ở đây. Mặt nóng thì không nói nhưng mà nguyên cái phần này. Mọi người biết tại sao nên được gọi là Tito không? Tại vì là Tito. Nhưng mà vấn đề là vai cười cái gì. Nhưng mà đây là vai nó còn rộng. Nên là nguyên cả cái phần này. Mọi người thấy chữ Việt Nam hôm nay là to không? Quốc bao la phân. Anh ơi, Tổ quốc bao la. áo Hà Nội đâu? Đây, áo Hà Nội khoe đây. Cô gái Hà Nội phải mặc áo Hà Nội. Lên đây người ta mới biết là người Hà Nội. Hiện tại thì chúng mình đang chọn xe đạp và lắp GoPro để bây giờ sẽ đi một cái tour tham quan buôn làng và tham gia các hoạt động trải nghiệm. Thật ra hôm qua như thế thôi nhá, nhưng mà hôm nay có rất là nhiều hoạt động đấy. Nên mình nghĩ rằng là lên đây không buồn đâu. Mọi người cứ enjoy cái moment này nhá. Cái xe này, cái vòng xích nó như thế nào ấy mà mọi người ạ. Nó cứ không đạp được vào ấy. Đau đít quá. Đau đít quá. À, vào buôn rồi này. Vào buôn rồi mọi người ạ. Có rất là nhiều nhà dân ở trong đây. Không nhiều lắm đâu. Nên sảng quá. Nên sảng quá. Mỏi chân quá. Các bạn à, khi mà đạp xe mình nhớ hóp bụng mình lại. Giống như các bạn vận động ấy, rồi đi tập gym các thứ ấy, hóp bụng lại thì mình sẽ dễ lên cơ. Thực sự là cái hoạt động này nên cần cảm thấy là mọi người nên tham gia nhá, vì nó rất là mệt. Nhưng mà mệt thế này nên là mình mới vận động và mình mới cảm giác khỏe được. Ui, phi lên đằng trước đi các bác ơi, đẹp dã man. Ui, ui.
đạp xe ở trong phòng gym nó không mệt bằng leo dốc như thế này đâu. Ôi, cho mượn xe máy đây. Cố lên. Rát rồi. Ôi dồi ôi. Ôi dồi ôi. Ơi bóng cây cơ nia, gió nó tạt vào mặt Ninh. Mọi người thân mến, là đằng sau Ninh là cây bóng là một cái cây cơ nia. Và theo như lời của anh tour guide ngày hôm nay có kể lại thì cái cây này mọi người bảo là cây bất tử. Tại vì trong suốt một giai đoạn mà bị giải bom rồi giải chất độc màu da cam, cái cây này nó vẫn còn sống. Thì thực sự là cái cây này nếu mà các bạn đến đây các bạn check in chụp ảnh thì sẽ khá là xinh. Mỗi tội là quãng đường đến đây nếu mà đi xe đạp thì hơi mệt. Vậy thôi. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục vào trong buôn làng để xem là có hoạt động gì tiếp theo nhé. Mình thấy hai bên đường người ta chăn bò khá là nhiều đấy. Let's go. Thiểu số ở Tây Nguyên á, thì họ nói những cái nghề truyền thống như là đan lát nè, dệt thổ cẩm nè, một số chỗ thì biết làm trang sức nha. Nhưng mà cái nghề làm gốm á, chỉ là cái nghề đặc trưng thì chỉ có vùng này có thôi. Tại vì cái vùng này á, là cách đây khoảng 6 cây số, nó gần một cái thác nước. Và chỗ đó là họ có một cái lớp đất sét này, nó nằm dưới lớp đất thường cỡ 1 mét. Khi nào mà họ cứ bao nhiêu đời nữa rồi, họ cái đến đó họ đào cái đất đó họ về để ở nhà. Khi nào họ muốn làm á, thì họ mang ra, họ bỏ nước vô họ giã để cho nó ướt đều. Khi nào nó nhuyễn nó đều, nó không có cái chỗ mà xốp đó là như là bắt đầu họ làm. Thì cái đất sét này người ta gọi là đất sét đen. Cái này á, thì bà đang làm là làm cái nồi này, là cái nồi này để kho thịt kho cá ha. Mà cái nồi này á, cũng để nấu cơm luôn ha. Cái này nó giống như là cái chảo không xôi á ha. Người ta nấu, người ta đổ nước vô đây rồi bắt đầu người ta đặt cái nồi lên. Trên đây là nấu cách thủy á. Thì bản thân trước đây á, là người Mơ Nông ở đây người ta sống bằng lúa rẫy, là cái lúa mà trồng ở trên đồi á, chứ không phải là lúa nước như bây giờ. Thì cái lúa đó, cái hạt của nó dẻo giống như cái gạo nếp của mình á. Đó thì ở nhà thì người ta nấu như thế này. Còn khi mà vào rừng á, người ta chỉ mang theo cái gạo của họ để người ta bỏ trong cống tre người ta nướng. Thì là cái cơm lam á mà mình đã thích ở bên resort rồi. Thì họ đi rừng họ chỉ mang theo cái gạo nếp đó, cái lúa rẫy. Cháu thích làm không? Dạ. Con thử giã được không? Thật ra là lúc nãy cô giã là đã nhẹ, nó đã mịn lắm rồi. Nên là ôi giời. Cái này nó có cái cách của họ. Dạ. Thì cái này khi mình giã xuống là nó bị hít ra. Dạ. Giã xuống mình sấy nhẹ cái đây. Là như là giã được, cái còn mình giã mà giã cắm xuống luôn biết là nó bị hít cái. Dạ. Kia. Sang trái. Nhìn sang trái. Cái này là cái gì? Địa điểm cuối cùng trong cái chuyến đạp xe ngày hôm nay thì chúng mình dừng chân tại núi đá voi. Đây là đồi voi cha mọi người ạ, nó nằm giữa một cánh đồng rất là đẹp luôn. Và cái tảng đá này ấy, thì theo như truyền thuyết được mệnh danh là tảng đá biết đi. Tại vì là cái tảng đá này mọi người thấy nó di chuyển sau một đêm như thế nào đó. Và cũng là một trong những cái tảng đá khá là lớn mà nguyên khối ở đây. Gió quá. Nhớ đến đây check in nhá. Chiều nay khi mà về Ninh sẽ còn ghé qua tảng đá voi mẹ nữa cơ, to hơn.
thiệu với đoàn mình luôn. Đây mình đang ở trong cái vườn cacao trong làng Buôn Phúc ha, thuộc cái xã Giang Tao luôn. Thì như mọi người biết á, là xung quanh cái hồ lắc này là cái người dân tộc Mơ Nông, Rơ Lâm sinh sống. Cái người mà dân tộc Mơ Nông nó gồm có 7 nhánh, nhưng mà đây là một cái nhánh của người Mơ Nông nên là Mơ Nông Rơ Lâm. Thì cái người Mơ Nông ở đây trước đây thì họ sống ở lúa rẫy như mình đã giới thiệu. Đến cái sau này á, thì như họ mới làm cái lúa nước khi có người Kinh đến đây. Thì cái diện tích đất canh tác của người ta cũng không được nhiều. Thì cách đây là 15 năm, năm 2007 á, thì bên chỗ đại sứ quán Pháp Mỹ có tài trợ cho người dân cái giống cacao để trồng thử. Mỗi hộ từ 120 đến 200 cây. Thì như cái cacao này á, thì đặc tính của nó là nó không có kiến đất. Ví dụ như bình thường như ở trung tâm Buôn Ma Thuột hoặc là ở phía bắc của tỉnh Đắk Lắk ấy, thì là nhờ đất ba giang, đất đỏ màu mỡ thì là trồng cái gì cũng được, cà phê, tiêu, cao su rồi được. Nhưng mà cái cây này ấy, thì là như là cái đất nào nó cũng được hết. Chỉ vấn đề là mình giữ cái độ ẩm tốt cho đất thôi, nó sẽ phát triển. Quả này ăn được không ông? Dạ ăn được. Được chứ. Dạ. Tí cho con thử một miếng nha. Cái này mình vô mình nhìn thấy như nó có nhiều cây khác nhau, nhiều trái khác nhau đúng không ạ? Nhưng mà nó là một giống đúng không ạ? Không, nhiều dòng khác nhau. Đó. Đây. Dạ. Đập cái này. Cái này ăn được luôn không ạ? Cái này ăn được. Họ đập ra thì bên trong là nó có hạt cacao. Dạ. Bao xung quanh là nó có một cái lớp cơm trắng. Mình ăn thử nó có cái vị là nó giống như là mảng cầu sim á. Ôi ngon thế ạ. Ôi phải ăn thử thôi. Tiền. Họ đập. Mọi người ăn thử này nha. Dạ. Cái trái này màu xanh nhưng mà cái trái loại này nó ngọt hơn loại này. Loại này nó chua lắm. Ui cứng thế. Đó cái vỏ nó dày. 12 kg này mới cho được 1 kg hạt. Ui. Dạ này ngon nè. Đó mình bóc cái muối lên mình ăn mình nhả cái hạt ra nha. Muối này nhìn hơi giống muối mãng cầu thật mọi người ạ. Với cả hơi giống muối cái quả gì mà đỏ đen đen nhỉ? Xong bóc ra ở trong măng cụt, hơi giống muối măng cụt. Có người kêu giống cái vị măng cụt. Dạ, đây mọi người nhìn thấy một cái muối của nó không? Chua ha, nhưng mà thơm nhá. Rất thơm. Đây, mình sẽ lấy một miếng nữa. Cái phần trắng nó ra nước, họ nấu họ uống. Nó có cái vị giống như rượu nhẹ. Còn cái hạt đó họ mang ra họ phơi. Rất thơm. Thơm thật sự ấy. Cái nước của cái phần trắng đó, cái nước lên men. Ăn được hạt đâu? Không, không ăn được hạt. Phải nhả hạt chứ. Cái chua này giống vị chua gì quen lắm nhá. Mắc cầu. Ok, cái để. Mắc cầu. Nó phải keo ấy. Rồi mời các bạn uống thử cái nước này. Dạ. Nếu mấy bạn ở phía Bắc thì người ta nói là giống như cái nước mơ. Vừa ăn một quả chua xong uống không biết thế nào. Chị của anh không có. Chắc là nó sẽ rất là ngọt đấy. Rất giống nước mơ nhưng mà nó có một chút giấm giấm. Lên men. Ngon lắm. Ngon nhá, uống cái này có say được không ạ? Không, mày đúng nhiều say. Lên men nó say đấy. Ui, mọi người ơi, chúng mình vừa mới lên taxi và lại lạnh không quá. Chúng mình đã check out khỏi Lakencamp và thực sự là ở đây nó có nhiều hoạt động hơn chúng mình nghĩ, đặc biệt là vào cái tour đi tham quan ngày thứ 2. Các bạn sẽ đạp xe và đi vòng rất là nhiều địa điểm và tổng cây số các bạn phải đạp nó rơi khoảng 10 cây. Nên là đấy, Ninh thì đã đau chân, căng cơ nên các bạn phải hoạt động thể dục thường xuyên nhé, không có đến những cái chuyến như thế này là các bạn sẽ dắt xe giữa đường đấy. Bây giờ thì chúng mình check out và chúng mình sẽ trên đường về Buôn Mê Thuột thì chúng mình sẽ rẽ vào một quán để ăn. Thì anh ơi, chứ không biết là trên đường này có cái quán nào mình có thể tạt vào mà ăn bún miến phở hay cái gì nó ngon? Nếu như các em muốn ăn thì phải về trung tâm thành phố thì sẽ có những quán ngon hơn, chứ còn dọc đường này thì những cái dân cư nó thưa thớt nên là quán ăn nó sẽ ít. Dạ. Chiều nay thì tụi em tầm 3 giờ đi ăn bánh canh cá dầm rồi, thì chắc là bây giờ ăn cái món gì nó khác được không ạ? Thì anh có thể cho anh chọn một món để bọn em có thể đi ăn. Nếu như chiều nay thì tụi em bây giờ đến về trung tâm thành phố thì sẽ đưa em tới ăn cái bánh cuốn. Bánh cuốn. Bánh cuốn dĩa chồng. Đấy, bánh cuốn gọi là bánh cuốn chồng dĩa đấy. Thực sự là rất là đã luôn. Bây giờ đã là 2 giờ 39 và chúng mình vừa mới check in ở trong cái homestay của chúng mình xong. Và bây giờ thì chúng mình đã đi bộ ra góc đường Lê Lợi giao với cả một con đường này tên là đường gì? Trần Nhật Duật mọi người nhá. Đường Trần Nhật Duật ra với Lê Lợi thì ở đây có quán bánh ướt 45 thì chúng mình sẽ ăn thử.
nó sẽ là một món nhẹ nhẹ để chiều nay chúng mình có food tour. Đây, các bạn sẽ thấy ở trên bàn có khá là nhiều những chiếc đĩa. Thì đây sẽ là những phần bánh ướt này. Trong một phần này sẽ có một chút mỡ hành. Đây không biết có phải ruốc tôm không. Đó, và một phần bánh ướt được tráng rất là mỏng. Đó, chúng ta sẽ có dưa muối chua. Ở đây là gừng hay đây là xoài, maybe là xoài. Đó, ở đây chúng ta sẽ có thịt nướng. Có hai loại mắm để các bạn có thể ăn được là mắm thường và mắm nêm. Đó, các bạn thấy không? Mắm nêm thì nó sẽ hơi tối một chút nhưng mà nó là mắm nêm loãng chứ không phải là cái loại mà đặc đâu. Ăn được không ạ? Rất ngon à? Để thử nhá. Cách ăn của món này lúc nãy mình có hỏi ấy, thì các bạn sẽ lấy một cái đĩa như thế này. Sau đó thì chúng ta sẽ cho một ít dưa vào. Đây, chúng ta sẽ cho một ít cái này. Mình phải ăn thử xem đây là gừng hay đây là xoài. Xoài. Đó. Sau đó cho một ít cái thịt nướng này vào. Đúng không ta? Sau đó mình sẽ cuốn nó lại. Áp lực. Đây, mọi người ơi. Vậy là chúng ta đã được một cái miếng như thế này rồi. Bây giờ thì mình sẽ chấm vào trong mắm nêm thử nhá. Thấy bảo mắm nêm ngon lắm. Này. Ngon quá. Cái mắm nêm ngon nhỉ. Rất ngon. Cái bánh tráng ở đây các bạn sẽ thấy nó hơi dai dai và kiểu ăn nó thơm ấy, cộng với cả cái mắm nêm. Nên sẽ ăn thử mắm thường xem sao nha. Mình sẽ ăn cái thứ hai. Ngon đấy. Ăn rất là hợp lý nhá, không bị nặng bụng nhá. Mà cái này các bạn muốn ăn bao nhiêu cũng được. Ăn bao nhiêu đĩa thì gọi bấy nhiêu đĩa thôi. Hơi tội người rửa bát nhỉ. Dạ cảm ơn. Đấy. Bánh ở đây rất dai nhá, cái bánh tráng rất là dai. Chứ nó không kiểu mềm oặt ra như kiểu bánh cuốn đâu. Đây, một miếng như thế này. Mình sẽ chấm thử mắm thường nhá. Mắm thường cũng ngon, khá ngọt. Nhưng mà đây mới là chân này. Mắm nêm. Ok, vậy là Ninh nghĩ món bánh ướt 45 này đủ ngon để chúng ta có thể kết thúc tập 2. Thực sự tập 2 thì không phải là một tập nói về Buôn Ma Thuột mà nói nhiều về Hồi Lắc. Ninh tin rằng là bắt đầu từ tập 3 này trở đi thì chúng ta sẽ có những cái food tour tại Buôn Ma Thuột và những cái tỉnh ở Tây Nguyên này thật là ngon. Các bạn nhớ chờ đón nhé. Hôm nay mới có tập 2 thôi, chúng ta vẫn còn đâu đó 9 tập hay là 8 tập hoặc 10 tập, rất nhiều luôn ở đây. Ninh sẽ cố gắng trong 9 ngày 8 đêm Ninh sẽ quay thật là nhiều cho các bạn. Đừng quên theo dõi Ninh vào thứ 2, thứ 4 và thứ 7 hàng tuần ở trên YouTube Ninh Tito. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye. Bye. Hãy mỉm cười với bao chuyện đời. Hãy thật lòng nói xin cảm ơn. Hãy rộng lượng thứ tha lỗi lầm và hát cho niềm yêu thương. Sẽ có những sóng gió phía trước. Hãy cố gắng bước qua dù không dễ dàng. Nhưng cuộc đời còn những phút giây đẹp tươi. Hãy nói tôi yêu mọi người. Mình đi xa quá rồi. Hãy nói tôi yêu mọi người.